Yoga. Người tên là Yoga mà. Tư không thua, kẻ hạ thần chính là Yoga. Trời ơi, sao người dám liều lĩnh lẻn vào cung công chúa? Nếu quân cận vệ mà thấy được thì sẽ bị bắt. Yoga sẽ mang tội với triều đình. Thì cũng lắm là kẻ này vì công chúa mà cúi đầu chịu tội. Công chúa ơi, bước chân tôi trời sanh ra là để dăm mòn sỏi đa, chứ đâu phải dành để bước lên lớp cỏ non thơ ống mượt đã từng vuốt ve gót son nàng công chúa. Mà tạo quá sanh ra là để làm ghẻn hờn cho những canh qua xuân. Chưa tắm quen phong trần, ai khiến xuôi một lần hình bóng nàng thoáng qua tim. Trải qua giấc mơ im điềm, sầu nhớ nàng phút đi. Ngày nào nắng chua dễ tình gặp gỡ, ai sao lòng còn dương dân dân dương. Ta nơi chúng ta buồn trời, hồn mất về chốn cung kẻ nơi gắn nhung con vàng từng căn trường tốt xa cầu tiên. Giống quá hôm mấy ai trao tiếng như những ngày bên nhau, giờ trao về lại cho ai xin khấn quy. Dùng lại hơi người khách lãng du mà giáp bối bóng trần, còn lắm trên thân kẻ phương trần xương gió. Đã không ngày em mới vượt qua cái chết mà vào chốn cung ngon, rồi lại dội vàng bước đi dội dạ. Nếu sự liên lưu kia đã tạo một bóng hình không thể xóa, thì xin hãy dừng lại nơi đây nghe tâm sự một loài hoa đang chờ đất là xưa. Cũng có kẻ băng khoăn không rượu nồng mà ngây ngất lắm lắm. Ngỡ lần tao ngộ là giấc mơ nhiệm tình, mong đêm dài đừng dõi qua mau cho cánh qua đào nhớ nhung về xa. Công chúa ơi, có phải chăng nàng cũng nhớ, cũng thương, cũng cùng chung số phận với kẻ tha? Ôi đây là thật hay chỉ là giấc mơ hỡi ra đi công chúa? Nhớ đã mơ người là đáng dễ tài ba bao lỡ không nhớ nhớ hay lòng ta. Ngàn lời tâm sự làm cho kẻ này thao thức suốt đêm
mong quán khúc ban đầu đã gặp nhau. Về tim tôi không nói lời yêu được, lỡ lén chỉ làm nguồn lệ sao thế? Vì sao yêu nhau mà lại phải quên nhau? Có phải chăng tôi là một kẻ thấp hèn thì không được mơ tưởng đến người của lầu son gác ngọc? Không đâu yêu lắm, đừng hiểu lầm như vậy. Tôi không dám yêu ai gì, vì đã tốt một lời người. Nàng đã nguyện một lời, nhưng lời gì hỡi Gali công chúa? Lời nguyện cầu thiên liêng, ai hiểu cho tâm hồn em đảo điên. Người cha quá nhân từ, chán lắm bên đôi mồ tâm tối. Cầu xin trời tư trăm năm ước giao đề cho, dám đâu phải lời mai sao gái ngay tình ta. Lời nàng vừa phân qua nghe lắm xót xa, ta hiểu cho nàng chén lòng chân chân em muốn hy sinh. Nguyện dặn đời sinh thân má đào, ai hiểu rồi xuôi bên nào qua thu sầu. Nếu biết đôi ta không nợ tình, thì dành đêm như qua màu cơn mơ. Hỡi nàng công chúa Gali ơi, bà chúa của muôn loài quá hương sắc. Nếu lần hội ngộ nơi chốn đền thiên, chưa biết chưa quen mà nhớ mà thương, mà trái tim đen nghe bồi hồi sao xuyến. Và những xúc cảm trong tôi là do trời cao sắp đặt. Thì trời cao ơi xin hãy chứng giám cho tôi được gì người yêu, mà vượt suối chèo non băng ngàn lướt dẫm tìm thuốc về đây để cứu bệnh cha nàng. Duyên kiếp tại ta là do số phận đã buộc ràng, ai khiến suối nàng dẫn dòng qua cho màu, lại trao nỗi niềm vào tận tay tôi. Quá ơi đừng đủ sầu làm giá lãnh hôn khôi, tôi chỉ xin được một lần hò hẹn. Kẻ ở vì tôi một lòng giữ vẹn, thì người dẫn dẫm đường xa, khi ngày hẹn sẽ quay về. Dù thương ai cùng tung tài trắng, tiếng hát quanh cầu mong chờ tháng năm là bao. Chuyện tình ai đường gian có giấc luôn mệt mài,
làm chúng sinh dính dàng không phải đẹp khi dài cờ dài trời lơ mình tay nắm lại bàn tay. Em ơi cơn nắng hạ sẽ nhớ lời em làm nguồn nước mát, khi mưa dầm thì đôi mắt ấy sẽ sưởi ấm lại hồn anh. Dẫu cùng tận chân trời hãy mưa ngàn nguy hiểm dây quanh, anh cũng không lùi bước khi có tình em làm lẽ sống. Đây làm chăng xin chứng cho lời thề nguyện, nếu không cứu được bên phụ hoàng anh quyết chẳng về đâu. Ôi lời chàng nghe nồng mặn ấm sâu, em nguyện thêm chính vòng loan chờ đây. Dù bên mong chắc chàng mong lối đất nguyện dặn nghe mắt sao chàng. Anh xin nguyện thề bên em ra nơi ngàn trùng xa xôi, quyết tìm thuốc thần và mau trở về. Hãy ba nguyện thề bên nhau, bên nhau trọn đời thủy chung, bên nhau suốt đời lòng không đổi đời.